nhớ trong đại video nó chỉ quý là cái này là một cái Google Sheets nè, không muốn nó substitute đâu, yo có chỉ một Microsoft Office Excel, chỉ có cái Google Sheets, find the Google Chrome, đấy chỉ find the Google Apps, bài sai có bỏ Sheets nó chỉ nhẹ nó sẽ, đấy chỉ có chỉ một Gmail nó chỉ một create account Gmail, chỉ có mua là nó chỉ có tụ Gmail sẽ, ok. Okay, thì tao có nhảy cho nên cả một lên nó sẽ làm cái giống như là liền viên sẽ dùng ngồi Excel tới xứ đó là mình hỏi nhớ trong Google thế là hỏi Google Sheets cho nó ok nó chỉ có một lồng luôn về để con nhẹ nó ok cho nó mà once cái hit enter thì nên save cho có họ Google Drive rồi nè ok nếu như muốn tao có thể nếu muốn file muốn edit nếu như muốn copy cut paste you use that delete là tao use that insert gì là tao nè ok nếu mua format một tools thế nếu như thế có chụp bỏi nhá nó chỉ có bài học nó chỉ có bên tàu nó nào ok trên nếu mà khi có thể mua chúng mua chỉ có sĩ tàu ý thế đấy dụ như mua once có tàu ta nó nhỏ chỉ có những print là những print tàu ý nếu như mua cho function format tàu trở nhá nó số thế nào theo ok chú nhà có bài extend còn expand còn nếu mua còn nó nè ok giờ có chụp bỏ nó lực của hai có một số họ học nó chỉ bàn tàu luôn bây số nó sẽ nè ok cái của chú ý kho very basic nó trong này sai sẽ nè ok chỉ riêng okay so một con nó long một cho nhẹ đó là ok so put 3 ok chị con nó cái gì riêng what tao the total là tao ý dạng nào ok so you want to use it as a function total chỉ có cho sum có món gì ok you want gì là gì okay so bên gì from khó thì o một số cho khó thì chi sư ok so okay so yeah con nó chỉ là cái câu total okay chỉ có một con gì khó cho nó này có đâu con nó ok you có tao cho function nó ý là you nhớ cho họ regular Excel trong Microsoft Excel thế nào ý khó trong chấp là mà giờ thì có ý khó project đâu có cho group là giờ thì có một partner có yếu mỗi khó xin nó là có online edit nó chỉ là giờ online site tao thì update nữa muốn đi chả nó chỉ có những share tao cho ý giả thế thì có phải nhẹ share nó nè ok thật có nhà share lỡ nó chỉ có bàn tàu có từ khu này thoại email nè ok ok con tàu tao chị xử lý nó chị họ tận nó này có một option là một món nữa edit editor nó mà nó call tao nên gì tao họ comment nó chưa gì mình chỉ lưu sức họ view nó chỉ có nó chưa sai tao sức nên gì start như nào ok thì nhóm phải có cho nó ok giờ nếu lên bộ link oi ý giả nó chỉ cho editor nó chỉ còn nửa sai nên tao con tao update tao nó ok chỉ còn là tao chỉ có chuyện nhảy scan ok ta lên đó sẽ chị nếu một sáng nào họ email chị nếu nhớ cho họ vậy nếu lấy kho tàu có những bỏ họ có kho tàu là những bỏ nè ok yeah so cho cái này là chỉ nó sẽ vậy nếu một lần nó chỉ là you know
write your question down and you cứ báo nó là câu mà họ là tên nữa nè, ok, or cho